Xin chào những khán giả thiện lành. Bây giờ tôi đã vào học rồi nên cũng khá là bận, nhưng tôi vẫn sẽ cố làm video cho mọi người. Trước khi vào video thì tôi có mong muốn tìm cho mình một bạn đồng hành biết làm PowerPoint. Bạn không cần phải pro vid, chỉ cần có nhiệt huyết là được. Vào video thôi. Bạch Tuyết, một nhân vật hoạt hình được biết đến với làn da trắng nõn nà cùng với giọng hát cao thánh thót, đã qua một cơn hôn mê sâu do ăn phải quả táo có tẩm hóa chất. Tuy nhiên, ngoài quả táo ra, còn một thứ nữa có thể hạ gục được Bạch Tuyết, cả về độ trắng lẫn về tính mạng. Đấy là sản phẩm bún phở được tẩy trắng bằng hóa chất. Để hiểu vì sao màu trắng thất thường của bún phở khiến nàng công chúa phải kinh sợ, trước tiên chúng ta sẽ đi sơ qua một chút về màu trắng tự nhiên có trong bún, phở. Đây là các sản phẩm được làm từ gạo, mà hạt gạo thì có màu trắng. Một hạt gạo gồm có 4 thành phần: cám, trấu, mầm và phần hạt gạo trắng. Trấu là phần vỏ màu vàng ở bên ngoài cùng, tiếp theo là lớp cám chứa nhiều đạm, chất béo và chất xơ. Tiếp theo là mầm, hay chính là phần sẽ phát triển thành cây lúa. Cuối cùng là phần trắng của gạo, chỉ chứa tinh bột. Độ trắng của gạo sẽ tùy vào mức độ mà chúng được sát và tùy theo giống. Càng sát nhiều thì sẽ càng mất nhiều cám và hạt gạo sẽ càng trắng. Nếu để bún ngoài không khí một thời gian thì nó sẽ bị trở màu vàng hoặc xanh. Vì sao lại thế? Đó là do độ ẩm trong không khí và tinh bột trong bún tạo nên môi trường sinh sôi nảy nở cho vi sinh vật và mốc ở trong không khí. Hơn nữa, bún cũng sẽ bị oxy hóa. Sự chuyển màu của bún cũng báo hiệu giá trị dinh dưỡng của nó đã bị thay đổi. Bây giờ chúng ta sẽ bàn về màu trắng nhân tạo trong thực phẩm. Làm trắng thực phẩm là một việc được cho phép nhưng dưới sự kiểm soát nhằm tăng chất lượng và bề ngoài của thực phẩm. Một hóa chất làm trắng thực phẩm hay dùng là sodium benzoate, với liều lượng quy định là 0,1% trọng lượng của thực phẩm được áp dụng, quy định bởi FDA, Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm Mỹ. Tuy nhiên, người dùng lạm dụng chất làm trắng để khiến thực phẩm trông hấp dẫn hơn và bảo quản được lâu hơn. Một số tác hại của việc này có thể kể đến như tăng nguy cơ viêm nhiễm, ứng kích oxy hóa, béo phì, chứng tăng động ở trẻ em và dị ứng. Lượng dư sodium benzoate cũng có thể bị biến đổi thành benzene, một chất ung thư tiềm tàng. Không chỉ lạm dụng hóa chất được cho phép mà người sản xuất còn lạm dụng cả hóa chất cấm trong ngành thực phẩm. Hai hóa chất được nhắc đến sau đây là các chất tẩy trắng quang học. Ánh sáng được truyền đến mắt chúng ta là một dải quang học nhiều màu mà không phải màu nào ở mắt người cũng nhìn thấy. Chỉ có các màu ở dải màu ở giữa mới có thể được nhìn thấy bởi mắt người, còn màu ở hai dải đen tượng trưng hai bên là màu mà mắt người không thể nhìn thấy. Các chất này sẽ hấp thụ ánh sáng ở vùng cực tím và truyền lại ánh sáng ở vùng màu xanh, một vùng mắt người có thể nhìn thấy bằng việc phát quang. Chất tẩy trắng quang học được dùng nhiều trong công nghiệp dệt may và giấy để đánh lừa thị giác, làm vật liệu trông có vẻ sáng hơn, thế nên chúng mới có tên như thế. Một chất mà tôi muốn nhắc đến là axit oxalic. Đây là một hợp chất hữu cơ rắn. Khi tan trong nước tạo thành dung dịch không màu với công thức phân tử C2H2O4. Axit oxalic là chất tẩy công nghiệp và bị cấm tuyệt đối trong ngành thực phẩm. Chúng ta thường ngày cũng ăn vào axit oxalic nhưng mà từ thực vật. Chất này sẽ bị lọc bỏ bởi thận. Tuy nhiên, lượng dư axit oxalic quá nhiều có thể dẫn đến sỏi thận bởi vì nhóm oxalate trong axit này có thể liên kết với canxi và các khoáng chất khác để tạo thành sỏi thận. Canxi sẽ phản ứng với axit oxalic để tạo thành chất kết tủa canxi oxalate CaC2O4, các tinh thể tạo thành sỏi thận. Nhưng đừng ai lấy cớ này để không ăn rau đấy nhé, vì một lượng lớn axit oxalic nhất định trong thực vật đã bị loại bỏ trong quá trình sơ chế và nấu nướng. Chất axit này cũng có thể ảnh hưởng đến hệ thần kinh, gây ra ngứa ngáy, đau đầu, nôn mửa hoặc thậm chí là tử vong. Một chất cấm khác nữa cũng hay được sử dụng là tinopol. Đây là công thức phân tử của nó. Nhìn cái công thức tôi đã khiếp rồi đấy, chứ chưa đến tác hại đâu. Cái này chỉ có ai yếu môn hóa mới hiểu thôi. Nó cũng là một chất tẩy giống như axit oxalic nhưng có nguồn gốc hoàn toàn nhân tạo. Tác hại của tinopol lên cơ thể con người vẫn đang được nghiên cứu và chưa có bằng chứng về việc nó là tác nhân gây ung thư. Tuy nhiên, nó không thể tự phân hủy trong môi trường, gây ảnh hưởng xấu, nhất là với môi trường biển. Kể cả chưa có kết quả nghiên cứu thì cứ nói đến việc dùng quá liều thì hóa chất gì cũng có hại. Chỉ có tàu biển bị trôi dạt mới phải ăn quần áo và giày dép để sống qua ngày thôi, chứ không ai muốn ăn một bát bún toàn chất tẩy trắng quần áo cả. Có một số cách để nhận biết đồ ăn dạng sợi đã qua tay các chất này. Nếu bún có màu trắng như ốp môn một lần xả, hãy bỏ qua ngay.
Không có chuyện chị ơi, bún nhà em mới làm sáng nay nên tươi lắm đâu, trừ khi bạn trực tiếp chứng kiến cả quy trình làm. Một cách khác là bạn có thể dùng đèn tia cực tím để kiểm tra. Nếu đồ ăn phát quang, xin hãy bàng quan và bỏ qua nó ngay. Với một người ăn bún thay cơm, tôi hết sức quan ngại về vấn đề này. Giới trẻ có một câu, tình yêu như bát bún riêu, bao nhiêu sợi bún bấy nhiêu sợi tình. Tình ở đâu thì chưa biết, vì có khi tình chưa đến thì sợi bún đã thắt mất mạng sống rồi. Đây là những nguồn tôi đã dùng cho video này. Cảm ơn các bạn đã xem video của tôi. Như mọi khi, hãy lan tỏa video này nếu bạn thích. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại.